Xúc xích, món ăn vặt quốc dân có mặt ở khắp mọi nơi, từ những xe đẩy vỉa hè thơm nức mũi đến những bữa sáng vội vã của gia đình. Nhưng bạn có thực sự biết bên trong lớp vỏ căng bóng kia chứa những gì không? Thịt vụn, da bì hay những phế phẩm công nghiệp như lời đồn đại? Hãy dẹp bỏ những tin đồn đó và cùng tua ngược thời gian để tìm câu trả lời. Đây là hình ảnh nổi tiếng nhất, dòng kem thịt màu hồng, trông có vẻ nhân tạo, nhưng nó được tạo ra trong những nhà máy sạch sẽ như phòng thí nghiệm này. Tại đây, vệ sinh an toàn thực phẩm là luật lệ tối cao, không một hạt bụi nào được phép lọt vào. Nguyên liệu chính hoàn toàn là thịt. Những khối thịt bò và heo đông lạnh nhập khẩu kết hợp với thịt tươi được tuyển chọn kỹ càng. Và thành phần quan trọng không kém, mỡ lưng heo. Nó giúp xúc xích mềm và mọng nước. Tất cả đã sẵn sàng, không có giấy vệ sinh hay phế phẩm nào ở đây cả. Chúng ta sẽ bắt đầu với quái vật niền thịt khổng lồ này. Hãy xem điều gì xảy ra bên trong bụng của nó. Đầu tiên là thịt bò. Hàng trăm ký thịt nạc được đổ vào phễu chứa. Tiếp theo là mỡ heo. Tỷ lệ vàng thường là 70% nạc, 30% mỡ. Những trục vít xoắn ốc khổng lồ bắt đầu quay. Chúng hoạt động như một hàm răng thép không biết mệt mỏi. Thịt bị cuốn vào guồng quay, bị ép chặt và đẩy về phía trước với áp lực cực lớn. Giai đoạn 1. Nghiền thô. Những tảng thịt lớn bị cắt nhỏ để dễ xử lý. Thịt đi ra ở dạng sợi to. Lúc này, thịt và mỡ vẫn còn tách biệt rõ ràng. Nhiệt độ luôn được kiểm soát nghiêm ngặt. Nếu thịt nóng lên, vi khuẩn sẽ tấn công ngay. Nhưng vẫn còn lẫn chút gân và xương vụn. Làm sao loại bỏ chúng? Máy nghiền hiện đại có hệ thống lọc xương tự động. Những mảnh cứng bị đẩy ra đường riêng. Đây là những thứ chúng ta không muốn ăn. Chúng bị loại bỏ hoàn toàn. Để đạt độ mịn cần thiết, thịt phải qua máy nghiền lần 2 với lỗ sàng nhỏ hơn nhiều. Lần này, thịt đi ra mịn hơn. Các sợi thịt và mỡ bắt đầu hòa quyện vào nhau. Thành quả là một núi thịt băm mềm mại. Nhưng đây mới chỉ là nguyên liệu thô. Nhiệt độ 2 độ C, hoàn hảo. Trong khi đó, ở phòng gia vị, công thức bí mật đang được chuẩn bị. Muối hồng là thành phần không thể thiếu. Nó giữ màu hồng đẹp mắt và ngăn chặn vi khuẩn gây ngộ độc. Tất cả các con đường đều dẫn về đây. Máy cắt siêu tốc. Toàn bộ thịt băm được đổ vào chiếc cối khổng lồ này. Và đây là bí quyết của độ giòn. Đá lạnh, rất nhiều đá lạnh. Mọi thứ đã sẵn sàng cho màn biến hình ngoạn mục nhất. Lưỡi dao bắt đầu quay. Đây là cỗ máy quan trọng nhất, máy cắt siêu tốc. Nó không chỉ cắt mà nó nhào nặn cấu trúc protein. Bộ dao gồm 6 lưỡi cong sắc lẹm này là vũ khí bí mật. Chúng được thiết kế để chém vào thịt hàng nghìn lần mỗi giây. Khi khởi động, lưỡi dao đạt tốc độ lên tới 5.000 vòng trên phút, nhanh hơn cả cánh quạt máy bay trực thăng. Ngay khi thịt chạm vào lưỡi dao, cấu trúc mô cơ bị phá vỡ hoàn toàn. Quá trình này giải phóng protein myosin, chất keo tự nhiên của thịt. Tuy nhiên, ma sát ở tốc độ cao sinh ra nhiệt lượng cực lớn. Nếu không kiểm soát, thịt sẽ bị chín ngay trong cối và hỏng kết cấu. Giải pháp là đây, đá vẩy. Một lượng lớn đá lạnh được đổ trực tiếp vào cối xay. Đá lạnh có 2 nhiệm vụ. Một là hạ nhiệt độ xuống dưới 10 độ C. 2 là cung cấp nước để tạo độ mọng cho xúc xích. Nước và protein hòa quyện tạo thành một hệ nhũ tương bền vững. Đây chính là lý do xúc xích mềm mà không bị khô. Bây giờ là lúc tạo hương vị. Tỏi, tiêu, ớt bột, paprika và các gia vị bí truyền được thêm vào. Ủng chút tinh bột hoặc siro mô cũng được thêm vào để tăng độ kết dính và vị ngọt nhẹ. Mọi thứ được trộn đều đến mức đồng nhất tuyệt đối. Không còn phân biệt được đâu là mỡ, đâu là thịt. Và đây là thành phẩm, nhũ tương thịt. Ở Việt Nam chúng ta hay gọi là giò sống. Nó mịn màng như kem. Khối bột thịt hồng hào nằm tĩnh lặng, bóng lưỡng. Kiểm tra độ dẻo. Hỗn hợp đạt chuẩn phải bám chặt vào tay như keo dán. Đây là dấu hiệu của sự liên kết protein tốt. Nhiệt độ cuối cùng 12 độ C. Nếu nóng hơn, mỡ sẽ bị tách ra và xúc xích sẽ bị bở. Một thiết bị chuyên dụng gọi là đĩa dỡ liệu sẽ gạt toàn bộ khối thịt ra ngoài. Khối kem thịt khổng lồ chảy xuống xe chứa.
nhìn thật thỏa mãn thị giác. Trong các nhà máy lớn, thịt được hút trực tiếp qua đường ống chân không để tránh tiếp xúc với không khí. Kẻ thù lúc này là bọt khí. Nếu còn khí bên trong, xúc xích sẽ bị rỗ và nhanh hỏng. Nguyên liệu đã sẵn sàng, giờ là lúc tạo hình cho chúng. Hãy đến với cỗ máy nhanh nhất nhà máy. Hỗn hợp kem thịt được nạp vào máy nhồi chân không. Tại đây, một bơm cánh gạt sẽ hút sạch không khí ra khỏi thịt một lần nữa. Đây là lớp áo của xúc xích, vỏ cellulose. Một ống dài 30m được nén lại thành một thanh ngắn chỉ 30cm như thế này. Lưu ý đường sọc đen này, nó không phải để trang trí, mà là mã vạch để máy lột vỏ nhận diện sau này. Máy khởi động, áp lực bơm cực lớn đẩy thịt vào ống. Trong tích tắc, lớp vỏ nhăn nheo căng phồng lên, ôm trọn lấy dòng thịt hồng hào. Đường kính được kiểm soát chính xác tuyệt đối. Làm sao để chia nhỏ nó ra? Bộ phận xoắn sẽ kẹp và xoay vỏ, tạo thành các nút thắt giữa từng cây xúc xích. Tốc độ súng máy 600 cây mỗi phút, 10 cây mỗi giây. Mắt thường không thể nhìn kịp chuyển động này. Không cần dây buộc, chính độ căng của vỏ cellulose giữ cho nút xoắn không bị bung ra. Chúng bay ra như một dải pháo khổng lồ, nối đuôi nhau không dứt. Một cánh tay robot bắt lấy chuỗi xúc xích giữa không trung và treo chúng lên giàn. Lúc này, xúc xích vẫn còn sống và rất mềm. Vỏ cellulose giúp chúng giữ được hình dáng khi treo ngược. Khoảng cách giữa các dây là rất quan trọng. Nếu chạm nhau, chỗ đó sẽ bị trắng, không ảm khói và chín không đều. Máy quét laser kiểm tra độ dài. Dài quá hay ngắn quá đều bị loại. Đôi khi, áp lực quá lớn làm vỡ vỏ. Những cây hỏng này được loại bỏ thủ công. Một dàn treo đã đầy ắp. Nó chở theo hàng ngàn cây xúc xích. Hệ thống đường ray trên trần nhà tự động đẩy các dàn treo này đi. Tắm sơ một lần để làm sạch bề mặt vỏ trước khi vào lò. Đích đến tiếp theo, lò xông khói, nơi quyết định màu sắc và hương vị. Cánh cửa lò mở ra như miệng của một con quái vật đang đói. Khóa lại. Quá trình biến đổi từ thịt sống sang món ngon bắt đầu. Cánh cửa hầm lò đóng lại. Một quy trình khép kín bắt đầu. Tại đây, nhiệt độ, độ ẩm và luồng khí được máy tính kiểm soát chính xác từng giây. Thay vì đốt gỗ tự nhiên sinh ra muội than độc hại, nhà máy hiện đại dùng khói lỏng. Đây là tinh chất khói tự nhiên đã được chưng cất và lọc sạch. Phương pháp này giúp mọi cây xúc xích đều có màu sắc và hương vị đồng nhất tuyệt đối. Không có cây nào bị cháy, không có cây nào bị nhạt. Nhiệt độ tăng dần để nấu chín thịt từ ngoài vào trong. Màu nâu đỏ cánh gián đặc trưng bắt đầu xuất hiện nhờ phản ứng giữa khói và protein. Lớp vỏ cellulose lúc này căng cứng như mặt trống. Nó khóa chặt nước và mỡ bên trong, tạo nên độ giòn khi cắn. Bên trong, protein thịt đông tụ lại, biến khối ken thịt mềm nhũn ban đầu thành một kết cấu rắn chắc đàn hồi. Giai đoạn cuối, hấp hơi nước. Độ ẩm cao giúp xúc xích chín đều mà không bị mất nước, giữ nguyên trọng lượng. Sau 90 phút, mẻ xúc xích đã chín hoàn toàn, nhưng chúng chưa xong đâu, chúng đang quá nóng. Ngay lập tức, sốc nhiệt. Một trận mưa nước lạnh trút xuống để dừng quá trình nấu lại. Nếu không làm lạnh ngay, nhiệt dư sẽ làm xúc xích bị khô và vỏ bị nhăn nheo xấu xí. Việc làm lạnh đột ngột khiến thịt co lại, tách nhẹ ra khỏi lớp vỏ cellulose. Đây là bí mật để máy lột vỏ có thể hoạt động sau này. Sau khi tắm mát, chúng được thổi khô. Nhiệt độ tâm sản phẩm lúc này đã hạ xuống mức an toàn, dưới 5 độ C. Từ những dây xúc xích hồng nhạt yếu ớt, giờ đây chúng là những chiến binh rắn giỏi, thơm phức mùi khói. Kiểm tra độ đàn hồi. Xúc xích đạt chuẩn phải có độ nảy, uốn cong mà không gãy. Nhưng trước khi lên đĩa, chúng được tập hợp thành từng nhóm 5 hoặc 10 cây, hàng ngũ chỉnh tề, chuẩn bị cho bộ áo cuối cùng. Xúc xích được thả gọn gàng vào khay. Tốc độ đóng gói phải khớp tuyệt đối với tốc độ lột vỏ. Hút chân không. Toàn bộ không khí bị rút sạch để ngăn chặn vi khuẩn. Hai lớp nhựa được hàn nhiệt dính chặt vào nhau. Dao cắt tách rời các vỉ xúc xích.
Giờ đây, chúng đã có lớp bảo vệ vĩnh cửu, sẵn sàng bảo quản lạnh trong nhiều tháng. Kiểm tra an toàn lần cuối. Máy dò kim loại sẽ đảm bảo không có mảnh dao gãy hay dị vật nào lọt vào bên trong. Những cánh tay robot nhện nhanh thoăn thoắt xếp các gói vào thùng các tông. Không biết mệt mỏi, không sai sót. Hành trình trong nhà máy kết thúc tại kho lạnh. Chúng sẽ ngủ đông ở đây cho đến khi xe tải đến đón. Trước khi rời đi, tất cả sản phẩm được lưu trữ trong kho lạnh khổng lồ ở nhiệt độ 0 đến 4 độ C. Đây là chế độ ngủ đông để giữ độ tươi. Hệ thống kho vận hoạt động 24/7. Những chuyến xe tải lạnh nối đuôi nhau nhận hàng để kịp giao cho các siêu thị vào sáng sớm. Từ nhà máy hiện đại, chúng tỏa đi khắp mọi miền đất nước, từ thành phố sầm uất đến những vùng quê xa xôi. Và đây, điểm đến quen thuộc, siêu thị. Từ một khối thịt thô sơ, giờ đây nó là một sản phẩm tiện lợi, an toàn nằm gọn trên kệ. Bạn cầm lên, kiểm tra ngày sản xuất, mọi thông tin đều minh bạch, không còn nỗi lo về nguồn gốc xuất xứ. Về đến nhà, bữa tiệc bắt đầu, chỉ cần cắt bao bì, những cây xúc xích căng mọng đã sẵn sàng. Khía nhẹ vài đường trên thân để khi chiên, xúc xích sẽ nở ra đẹp mắt như bông hoa và không bị nứt vỏ. Cách chế biến thì vô cùng đa dạng. Chiên giòn bì để ăn kèm với mì tôm, trứng ốp la hay cơm nóng. Hay luộc sơ để giữ nguyên độ ngọt và độ giòn tự nhiên mà không dính dầu mỡ. Nhưng tuyệt vời nhất vẫn là nướng trên than hồng. Mùi khói ám vào lớp vỏ giòn dai là thứ hương vị không thể chối từ. Đừng quên chiếc bánh mì mềm, làm nóng nó một chút để lớp vỏ giòn nhẹ. Tác phẩm tinh điển, bánh mì kẹp xúc xích. Một chút mù tạt vàng cay nồng, một chút tương cà đỏ chua ngọt. Thêm chút hành phi giòn rụm hay dưa chuột muối. Một bữa ăn nhanh gọn nhưng đầy đủ dinh dưỡng. Cảm giác đó, cái giúp giòn tan khi cắn vỡ lớp vỏ. Thịt bên trong nóng hổi và mọng nước. Ngon, rẻ và tiện lợi. Đó là lý do xúc xích chinh phục khẩu vị của cả thế giới, từ trẻ em đến người lớn. Từ bàn ăn hạnh phúc, tua ngược về những cỗ máy lột vỏ siêu tốc, về khối kem thịt mịn màng và những tảng thịt tươi nguyên liệu ban đầu. Quy trình khép kín, hiện đại và vệ sinh. Sự thật về cây xúc xích không hề đáng sợ như lời đồn. Bạn thích ăn xúc xích chiên hay nướng? Hãy bình luận bên dưới để chia sẻ cách chế biến độc đáo của bạn nhé. Cảm ơn bạn đã khám phá bí mật công xưởng cùng chúng tôi. Đừng quên đăng ký kênh. Tạm biệt.